trong thế giới đầy rẫy máu lửa của Mortal Kombat, nơi những vị thần tranh đấu, những cỗ máy giết người được tạo ra từ ma thuật và khoa học, có một nhân vật luôn giữ cho mình khí chất điềm tĩnh đến đáng sợ, không gào thét, không phô trương, chỉ có băng giá và cái chết trong im lặng. Sub-Zero, cái tên đã đi cùng Mortal Kombat từ ngày đầu tiên. Không giống Scorpion, người bùng nổ như một ngọn lửa báo thù. Sub-Zero ẩn mình trong lớp mặt nạ băng lạnh, mang theo những bí mật mà ngay cả chính anh đôi khi cũng không dám đối mặt. Điều đặc biệt hơn cả là trong suốt chiều dài của dòng game, Sub-Zero không chỉ là một người. Chiếc mặt nạ ấy đã từng thuộc về hai con người, hai anh em, hai lựa chọn trái ngược. Bi-Han, người anh Sub-Zero đầu tiên, một sát thủ lạnh lùng, chiến đấu theo mệnh lệnh, để rồi chết bởi sự thù hận mình không hề gieo. Nhưng cái chết ấy chưa phải là hết. Bi-Han trở lại, không còn là Sub-Zero, mà là Noob Saibot, hiện thân của hư vô, bóng tối và cái chết. Kuai Liang, người em, kẻ kế thừa danh hiệu Sub-Zero, bắt đầu bằng khao khát trả thù, nhưng dần dần trở thành một biểu tượng của danh dự. Kuai Liang từ bỏ con đường sát thủ, lập lại Lin Kuei với tinh thần chính nghĩa và đứng lên chống lại cả những kẻ từng gọi anh là đồng đội. Hai người, một mặt nạ, một cái tên, nhưng mỗi người lại đi theo một lối đi khác. Sub-Zero không chỉ là sức mạnh của băng giá, mà còn là biểu tượng cho sự lựa chọn giữa lạnh lùng và nhân tính, giữa phục tùng và tự do. Trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào hành trình của cả Bi-Han và Kuai Liang, từ quá khứ đẫm máu đến vũ trụ mới được tái tạo, để tìm ra câu trả lời cho một câu hỏi mà rất nhiều fan đã tự hỏi trong suốt 3 thập kỷ qua. Ai mới là Sub-Zero thật sự? Trước khi cái tên Sub-Zero được biết đến như một biểu tượng chính nghĩa, nó là biểu tượng của nỗi sợ. Trong những ngày đầu tiên của Mortal Kombat, Bi-Han, Sub-Zero đầu tiên, là một sát thủ ưu tú của tổ chức Lin Kuei. Anh không chiến đấu vì lý tưởng, cũng chẳng vì danh dự. Anh hành động vì lệnh, vì nhiệm vụ, vì kỷ luật sắt đá của tổ chức đã rèn nên mình. Lạnh lùng, không thương xót và không bao giờ nghi ngờ mệnh lệnh cấp trên. Đó là cách Bi-Han tồn tại. Trong một nhiệm vụ quan trọng, Bi-Han được lệnh đến Netherrealm, hạ gục các sinh vật hắc ám và đoạt lấy amulet của Shinnok, một cổ vật có thể gây ra tận thế. Và tại đây, anh đã giáp mặt với một đối thủ định mệnh, Hanzo Hasashi, người sau này sẽ trở thành Scorpion. Cuộc chiến kết thúc trong bể máu. Hanzo chết dưới tay của Bi-Han. Shirai Ryu bị tàn sát bởi Lin Kuei. Tất cả đều đi theo đúng sự dàn xếp của Quyền Chi, một pháp sư địa ngục thao túng cả hai con người, gieo rắc hận thù và bắt đầu một chuỗi bi kịch kéo dài hàng chục năm. Bi-Han không biết mình đã châm ngòi cho một cuộc báo thù bất tận. Anh quay về với amulet, tưởng chừng nhiệm vụ hoàn tất. Nhưng rồi, trong giải đấu Mortal Kombat lần thứ nhất, khi đại diện cho Lin Kuei tham chiến, Bi-Han gặp lại kẻ mà anh tưởng rằng đã chết, Scorpion. Chỉ có điều, lần này, Hanzo không còn là người nữa. Anh là lửa địa ngục, là oán niệm sống lại, là cái chết đang chờ đợi Bi-Han. Cuộc chiến giữa hai người không còn là nhiệm vụ, mà là định mệnh. Scorpion giết Bi-Han. Và thế là huyền thoại đầu tiên của Sub-Zero kết thúc bằng máu và ngọn lửa. Nhưng mọi thứ không dừng lại ở đó. Sau cái chết của mình, Bi-Han được hồi sinh bởi Quận Chi một lần nữa. Và lần này, không phải để trở thành công cụ báo thù, mà là một chiến binh bất tử phục vụ bóng tối, Noob Saibot. Bi-Han lúc này không còn là người, không còn cảm xúc, không còn linh hồn. Chỉ là bóng đêm, một thực thể sống bằng khao khát hủy diệt, tàn nhẫn hơn bất cứ kẻ thù nào từng xuất hiện trong vũ trụ Mortal Kombat. Điều cay đắng nhất là Bi-Han chưa từng muốn trở thành anh hùng, nhưng anh cũng không hề đáng trở thành ác quỷ. Anh là nạn nhân của một thế giới nơi mạng sống là thứ mặc cả, nơi tổ chức giết người được xem như một nghề danh giá, và nơi mà kẻ mạnh không được phép đặt câu hỏi. Sub-Zero đầu tiên ngã xuống không phải vì yếu đuối, mà vì lạnh lùng đến mức đánh mất linh hồn mình.
Và khi linh hồn ấy rơi vào tay của kẻ ác, nó biến thành Noob Saibot, hiện thân của bóng tối, mặt trái của ánh sáng. Ở timeline thứ hai, Sub-Zero vẫn là một sát thủ nổi tiếng của Lin Kuei. Nhưng cái tên đó không gắn liền với bất cứ một ai. Nó là một mặt nạ, một cái danh hiệu có thể bị thay thế. Khi đến một vách núi, cảnh tượng kinh hoàng hiện lên. Xác chết của những đồng đội trong Expedition 33 nằm xếp đống. Người đó là Kuai Liang, em trai của Bi-Han. Từ nhỏ, Kuai Liang đã được huấn luyện cùng anh mình trong môi trường khắc nghiệt của Lin Kuei. Nhưng trái với sự lạnh lùng tuyệt đối của Bi-Han, Kuai Liang có trái tim. Anh vẫn tuân lệnh, vẫn giết người, nhưng sâu bên trong luôn tồn tại một tiếng nói muốn thoát khỏi vòng xoáy đó. Khi anh trai chết, Kuai Liang không chỉ mất đi một người thân, mà còn kế thừa một di sản đẫm máu. Anh khoác lên mình bộ trang phục Sub-Zero, bước vào giải đấu Mortal Kombat tiếp theo, không phải để đại diện Lin Kuei, mà để tìm kiếm kẻ đã sát hại anh mình. Scorpion chính là cái tên đó. Trong những lần đầu tiên giáp mặt, Kuai Liang vẫn mang theo cơn thịnh nộ của một người em. Nhưng càng về sau, anh càng nhận ra một điều đáng sợ. Cái chết của Bi-Han không đơn giản. Anh bắt đầu nghi ngờ tổ chức, điều tra về quần chi và dần dần nhìn ra bức tranh lớn hơn. Không giống Bi-Han, người chấp nhận vai trò sát thủ đến cùng, Kuai Liang từ chối trở thành công cụ. Anh rời bỏ Lin Kuei, tự lập lại con đường của mình. Không giết để phục vụ, mà chiến đấu để bảo vệ. Và rồi, một điều chưa ai từng nghĩ sẽ xảy ra. Kuai Liang và Scorpion trở thành đồng minh. Hai kẻ từng là định mệnh đối đầu, giờ cùng đứng về phía Earthrealm. Cả hai đều đã mất người thân, đều bị tổ chức phản bội, đều từng đi lạc trên con đường máu. Nhưng chính sự đồng cảm đó giúp họ nhìn thấy chính mình trong mắt người kia. Trong Mortal Kombat 10 và 11, Kuai Liang trở thành một trong những người đứng đầu liên minh bảo vệ Earthrealm. Anh lãnh đạo một Lin Kuei theo lý tưởng chiến đấu vì danh dự, vì dân thường, vì công lý. Anh không còn là một sát thủ mà là một lãnh đạo, một người thầy, một hình mẫu. Và trong khi người anh Bi-Han bị nuốt chửng bởi bóng tối, thì Kuai Liang trở thành ánh sáng. Không phải thứ ánh sáng rực rỡ, mà là thứ ánh sáng âm thầm như tuyết phủ trên chiến trường lạnh lẽo nhưng thuần khiết. Sub-Zero của Kuai Liang không cần phải hét lớn. Anh chỉ cần đứng đó, bình tĩnh, mạnh mẽ và không bao giờ dao động. Bởi vì đối với Kuai Liang, chiến thắng không nằm ở sức mạnh, mà nằm ở việc không để thế giới biến mình thành kẻ giống như anh trai. Tại một dòng thời gian được tái tạo từ bàn tay của Fire God Liu Kang, và trong dòng thời gian ấy, Bi-Han chưa từng chết. Anh chưa từng biến thành Noob Saibot. Anh vẫn là Sub-Zero, một trong những thủ lĩnh tối cao của Lin Kuei. Thoạt nhìn, đây là một cơ hội để Bi-Han làm lại từ đầu. Nhưng thực tế, anh không hề thay đổi, vẫn lạnh lùng, vẫn tin vào quyền lực. Và lần này, tham vọng của anh lớn hơn bao giờ hết. Bi-Han của vũ trụ mới không phải là một công cụ, mà là người tạo ra công cụ. Anh tin rằng Lin Kuei nên đứng trên tất cả vương quốc, chiếm lấy vai trò bảo vệ Earthrealm bằng vũ lực. Hòa bình, anh không tin. Đối thoại, anh không cần. Chỉ có quyền lực mới là ngôn ngữ thật sự trong thế giới này. Trái ngược hoàn toàn, Kuai Liang giờ đây không còn là Sub-Zero, mà là Scorpion. Đúng vậy, ngọn lửa địa ngục này lại nằm trong tay người từng đại diện cho băng giá. Và điều đặc biệt là Kuai Liang không biến thành Scorpion vì thù hận. Anh trở thành Scorpion vì lý tưởng, vì muốn tách khỏi con đường bạo lực của anh trai, vì muốn xây dựng lại Shirai Ryu như một lực lượng bảo vệ thực sự cho Earthrealm. Hai anh em từng sát cánh, từng là biểu tượng cho sự đoàn kết của Lin Kuei, giờ đây lại đứng ở hai đầu chiến tuyến. Bi-Han, Sub-Zero, đại diện cho quyền lực, kiểm soát và niềm tin tuyệt đối vào vũ lực. Kuai Liang, Scorpion, đại diện cho danh dự, bảo vệ và tinh thần chiến đấu vì dân thường. Sự đối đầu giữa họ không còn là mâu thuẫn cá nhân, đó là sự nứt vỡ của hai lý tưởng.
Trong Mortal Kombat 1, ta thấy những mầm móng của bi kịch cổ điển được gieo lại. Chỉ khác lần này, Bi-Han không bị thao túng. Hắn tự chọn con đường của mình. Liệu điều đó khiến hắn mạnh hơn hay đáng sợ hơn? Không còn là kẻ bị giết rồi hồi sinh thành Noob Saibot. Bi-Han giờ đây là một mối đe dọa thực sự. Một Sub-Zero không còn gì kiềm chế, chỉ bị thách thức bởi chính người em trai từng thần tượng mình. Còn Kuai Liang giờ khoác áo Scorpion, đối đầu với chính máu mủ của mình. Liệu ngọn lửa bên trong anh có đủ để thiêu rụi thứ băng giá đã đóng băng tình thân? Một người chọn quyền lực, một người chọn chính nghĩa, và giữa họ là ngọn lửa cháy âm ỉ, không phải của địa ngục, mà là của một tình anh em không còn đường quay lại. Sub-Zero, cái tên này từng khiến kẻ thù run rẩy, không phải vì tiếng gào dữ dội, mà vì sự im lặng chết người phía sau lớp mặt nạ băng giá. Thế nhưng, điều mà ít ai nhận ra là Sub-Zero chưa bao giờ là một người. Đó là Bi-Han, kẻ đầu tiên mang danh hiệu ấy, và cũng là người đầu tiên bị chính cái tên đó nuốt chửng. Một sát thủ sống trong lạnh lẽo, chết trong thù hận, và hồi sinh như một cái bóng trống rỗng, không còn ánh sáng, không còn ấm áp, chỉ còn nỗi căm ghét kéo dài mãi mãi. Và đó cũng là Kuai Liang, người em sống dưới cái bóng của anh trai, nhưng lại chọn đứng dậy. Từ một công cụ giết chóc, anh trở thành thủ lĩnh. Từ một nhân chứng của tội lỗi, anh trở thành biểu tượng của danh dự. Và giờ đây, khi dòng thời gian thay đổi, Kuai Liang chấp nhận trở thành Scorpion, chỉ để một lần nữa đối đầu với sự lạnh giá đã từng dập tắt ánh sáng trong gia đình mình. Hai anh em cùng một khởi đầu, nhưng mỗi người một trái tim. Bi-Han lạnh vì chọn băng, Kuai Liang lạnh vì từng bị băng giá vùi lấp và chọn thắp lại ngọn lửa. Vậy ai mới là Sub-Zero thật sự? Không ai cả, và đồng thời cả hai. Bởi vì Sub-Zero không phải là một con người. Sub-Zero là một thử thách, là câu hỏi mà Mortal Kombat luôn đặt ra cho người chơi suốt hơn 30 năm qua. Khi đứng giữa danh dự và nhiệm vụ, giữa tình thân và lý tưởng, giữa bóng tối và ánh sáng, bạn sẽ chọn điều gì? Và dù thời gian có trôi, dù Liu Kang có tạo bao nhiêu vũ trụ mới, dù mặt nạ ấy thuộc về ai, Sub-Zero vẫn là một biểu tượng đại băng giá lặng lẽ, kiêu hãnh và không bao giờ tan chảy. Cuối cùng, video ngày hôm nay của chúng mình đã hết. Các bạn đừng quên like, share và subscribe Maximon Gaming để không bỏ lỡ những phân tích lo đầy lửa và chiều sâu khác, từ Liu Kang, Noob Saibot cho đến những Elder Gods thượng cổ. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.